Tiếp tục. Bây giờ chúng ta sẽ đo độ rộng của xung. Đo độ rộng xung. Nhấn nút Select, chọn Pulse Width, nhấn OK. Rồi, Start luôn. Tần số là 8 MHz. Độ rộng không đo được. Bởi vì tần số mắc nhất của nó ấy, không phải là 8 MHz đâu. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vào pin 3 xem nào. Tần số đo được là 490 Hz. Độ rộng là 9,8%. Các bạn có thể xem lại code nha. Độ rộng là 10%. Các bạn có thể chỉnh lại sau. Rồi, cắm vào pin khác xem nào. Pin số 5 đi. Có phải pin số 5 không? Đúng rồi. Độ rộng là 50%. Tần số 977 Hz. Trên này có cả cái hình mô phỏng này, mô phỏng độ rộng luôn đấy. Các bạn chú ý là cái này chỉ đo được tín hiệu dạng xung số thôi, không đo được ở dạng analog đâu. 356. Vẫn là pin 5, pin 6. Pin 6 là 25%. Tần số vẫn vậy, 917 Hz. Rồi, pin 11. Pin 11 là 490 Hz. Tần số là 490 Hz, độ rộng là 75%. Rồi, thoát. Mình giữ nha.